Khi tôi đang nói có một nghịch lý sáng lòa trong lịch sử đèn điện hiện đại. Swan được cấp bằng sáng chế tại Anh trước Edison. Hai ngọn nến cạnh nhau chỉ một tên rực sáng. Ở thời điểm đó, Edison vẫn còn trong phòng thí nghiệm Menlo Park. Người Anh có quyền tự hào vì đi trước một bước. Báo chí Mỹ lại cố gắng tô vẽ Edison là người dẫn đầu. Một số bài viết còn mô tả Swan như nhà cải tiến nhỏ lẻ, bằng chứng cho thấy ông thực sự đi trước. Đây là lúc hình ảnh công chúng và thực tế bắt đầu tách rời. Ngọn đèn này soi tỏ, ngọn sáng kia lại liệm dần. Khi Edison sáng chói, bóng của Swan lại bị che khuất. Edison vào Anh và bị kiện vi phạm bằng sáng chế của Swan. Swan thắng kiện, buộc Edison thương lượng để tránh lệnh cấm bán sản phẩm ở Anh. Nhiều tờ báo Anh gọi đây là cú ngã bất ngờ. Một số tạp chí công nghiệp bình luận người Mỹ đã vấp ngã trên sân nhà khoa học Anh. Tin tức lan rộng làm dấy lên tranh luận về công bằng trong bằng sáng chế quốc tế. Biểu tượng toàn cầu ấy phải nhập ra tùy tục và điều chỉnh chiến lược kinh doanh tại London. Để giữ thị trường, Edison từ bỏ ý định độc quyền. Đây là điều ông ít khi phải làm ở Mỹ. Nhiều người Anh coi đây là chiến thắng tinh thần trước sự bành trướng từ bên kia Đại Tây Dương. Ngày nay, nhiều tập đoàn công nghệ cũng phải nhượng bộ pháp lý nước ngoài. Họ buộc phải mở dữ liệu hoặc thay đổi thuật toán để tiếp tục tồn tại. Phòng xử án khi ấy chính là sân khấu làm mờ đi ánh đèn Edison. Phải chăng ánh sáng rực rỡ cũng có lúc run rẩy trước luật pháp. Tên công ty Edison ghép Edison và Swan, nhưng công chúng nhớ đến Edison nhiều hơn. Swan là cổ đông lớn, nhưng truyền thông nghiêng về Edison. Giáo dục và sách báo sau này gần như xóa mờ vai trò của Swan. Trong nhiều giáo trình thế kỷ 20, Edison xuất hiện như người làm ra ánh sáng. Swan thì bị gạt sang phần phụ lục hoặc bị bỏ qua hoàn toàn. Một số sách thiếu nhi chỉ nhắc đến Edison. Chúng biến ông thành biểu tượng duy nhất của ánh sáng nhân loại. Điều này khiến nhiều thế hệ học sinh lớn lên mà chưa từng nghe đến cái tên Joseph Swan. Ai cầm micro thì giữ ký ức lịch sử và thường là kẻ thắng. Truyền thông như chiếc gương, soi ai người ấy tỏa sáng. Số đông học sinh biết đến Edison, số ít từng nghe tới tên Swan. Đó là minh chứng rõ ràng cho quyền lực của việc kiểm soát câu chuyện. Họ hợp tác vì ràng buộc quyền lợi, như hai đội bóng buộc sát nhập để tồn tại. Họ lập công ty chung. Sau hợp nhất, bóng đèn được sản xuất hàng loạt tại Anh. Thị phần mở rộng nhanh chóng và trở thành dấu mốc cho công nghiệp chiếu sáng hiện đại. Nhà máy Edison phục vụ nước Anh và còn thâm nhập vào châu Âu. Thương hiệu này kết hợp trở thành thế lực đáng gờm trên lục địa. Sản phẩm mang nhãn Edison được giới thiệu tại nhiều triển lãm. Chúng tạo nên ấn tượng mạnh với khách hàng quốc tế. Nhưng khi lịch sử viết lại, Edison vẫn xuất hiện trong sách, còn Swan dần mờ nhạt trong ký ức tập thể. Ở Mỹ, cái tên Swan hầu như không được nhắc đến, như thể ông chưa từng tồn tại trong cuộc đua công nghệ này. Lợi ích thương mại giúp đôi bên tồn tại, nhưng công bằng lịch sử nghiêng về một phía. Thị trường là bàn cờ, còn vinh quang lại là ngòi bút. Một bên thu lợi nhuận, bên kia chỉ còn sự im lặng của di sản. Swan được phong tước hiệp sĩ năm 1904, nhưng công chúng vẫn tôn vinh Edison. Lịch sử nhắc rằng không chỉ phát minh mà cách kể chuyện quyết định ai được nhớ. Ngày nay, ai kiểm soát câu chuyện thì định nghĩa sự thật. Thương hiệu mạnh thường át công lao của người khởi xướng thầm lặng. Khúc nhạc kết nhưng dư âm còn vang mãi. Đăng ký kênh để cùng khám phá những góc khuất lịch sử. Ánh sáng ký ức không chia đều cho mọi người thắp lên nó.